chào các anh chị em và các bạn. Xin cảm ơn anh chị em và các bạn đã ghé thăm kênh My O'Donnell. Hôm nay là một ngày nắng đẹp giữa mùa đông giá lạnh. Đây là view từ cửa sổ nhà mình các bạn ạ. Sáng sớm, mình mở rèm, mở cửa sổ, thấy nắng đẹp và bầu trời xanh ngăn ngắt. Nghe tiếng chim hót véo von, tự nhiên tâm trạng cũng thấy vui vui. Thế là chồng mình quyết định, hôm nay trời đẹp, để anh đi chợ và nấu phở Việt Nam nhé. Tất nhiên là mình đồng ý ngay. Từ ngày chuyển sang định cư ở Anh, mình thấy quả thật là may mắn khi gần nơi mình ở có khá nhiều siêu thị Việt Nam nên mình không lo thiếu gia vị, nguyên liệu nấu đồ Việt Nam các bạn ạ. Siêu thị Đức Tiến này cách nhà mình tầm 5 đến 7 phút lái xe thôi, có tương đối đủ đồ Việt Nam và đặc biệt nhiều đồ thịt, hải sản tươi ngon nữa. Chồng mình nhất định phải ra xếp hàng ở cửa hàng thịt ngon nổi tiếng để mua được thịt bò ngon. Dù mình không muốn ra chỗ đông người vào những lúc như thế này, nhưng các bạn biết đấy, những người yêu thích nấu ăn bao giờ họ cũng muốn lựa chọn những nguyên liệu tươi và ngon nhất. Người Việt luôn tự hào khi giới thiệu với bạn bè quốc tế về nền ẩm thực phong phú, đặc sắc của Việt Nam. Trong đó, phở không chỉ là một món ăn ngon, đầy dinh dưỡng, mà còn là đại sứ ẩm thực. Đi đâu mà nhìn thấy chữ phở là bạn bè quốc tế, ai cũng biết đó là món ăn Việt Nam. Một người Việt sành điệu là người biết ăn phở ở quán nào ngon. Du khách nào tới Việt Nam mà chưa được ăn phở thì cũng coi như là chưa tới Việt Nam. Thường thì người Việt có thể ăn phở hàng ngày, ăn vào buổi sáng, buổi trưa, buổi tối, buổi đêm. Và đặc biệt, những ai cảm thấy trong người không khỏe hay vừa trải qua một đêm say rượu hay mệt mỏi sau một chuyến đi dài
thì không có gì ngon hơn, giá trị hơn là thưởng thức một bát phở nóng hổi với quẩy giòn tan. Chồng mình rất mê ẩm thực Việt Nam, nên anh tìm tòi nấu được một số món ăn đặc trưng của Việt Nam rất ngon. Mình xin tiết lộ là rất nhiều lần khi mình gặp gỡ bạn bè người Việt thì chồng mình là người không phải người Việt lại là người nấu món ăn Việt cho tụi mình. Mình rất tự hào và hạnh phúc khi chồng mình, một người châu Âu, lại yêu đất nước, con người và văn hóa ẩm thực của Việt Nam đến thế.
Với những người sống ở nước ngoài, không thể lúc nào thèm ăn phở là chạy ra ngoài hàng có ngay một bát phở ngon, thì việc chuẩn bị nguyên liệu và nấu theo cách của chồng mình khá là dễ thực hiện mà ăn ngon không kém ngoài hàng. Để có công thức nấu phở này, chồng mình đã xin bí kíp từ một người bạn, kết hợp với việc tự tìm hiểu và tập nấu thử nhiều lần đấy. Mọi người thử nấu và cho mình xem kết quả ở bình luận dưới video này nhé. Nhớ đừng quên like, chia sẻ, đăng ký, ấn chuông báo để nhận thông báo về những video tiếp theo của mình. Xin chào và chúc anh chị em một ngày vui vẻ.